chào tất cả các bạn đã đến với channel của mình. Mình là Đạt Tommy. Hôm nay thì như đã hứa từ rất lâu rồi mình sẽ hướng dẫn các bạn cách làm slime, đúng không? Thì hôm nay mình cũng sẽ hướng dẫn các bạn cách làm slime luôn. Với lại các bạn gồm có keo. Đây là keo mà mình mới mua đây. Keo này mình sử dụng đây là đặt. Dung dịch rơ miệng của mình cũng mới mua luôn. Rồi đựng vào đồ khuấy. Đương nhiên là phải có rồi. Cái này là nước, là màu á, màu mình đẩy ở đây, mình đẩy ở đây mình màu, đây cái khuôn màu của mình nó rớt thì luôn mất rồi. Đây là màu nè, mình sẽ lấy bất kỳ màu gì đó. Và bây giờ chúng ta bắt đầu làm thôi, let's go. Trước tiên là mình sẽ cho một chai hò vào. Bỏ này đây. Giờ mình sẽ bỏ hò vào. Ít dùng ít dùng được. Giờ mình sẽ trộn đều lên. Tại cái này nó quá là đặc cho nên mình phải cho cái này nó quá là đặc nên mình phải cho thêm nước vào. Cho khoảng một muỗng. Còn như đây mình sẽ pha. Còn như đây mình sẽ thay được cho miệng. Cái hòn này á, nó rất là thơm. Nó còn khá là đặc. Bây giờ cho màu vào mình sẽ lựa ra một cây đi. Đó là mình sẽ mất cây. Màu đèn đầy nhất luôn. Sẽ lấy cái chân cái này. Mình sẽ làm màu dạ quang. Màu dạ quang mình định là làm màu kia. Và bây giờ mình sẽ khuấy đều lên nữa nha. Mình sẽ làm màu trong suốt. Trong suốt sẽ rất là đẹp. Đây, trong suốt đây nè các bạn. Đó, đây là một salad trong suốt. Nhìn màu hơi tối. Hôm nay mình quay trong phòng cho nên hơi tối làm sao. Và bây giờ mình sẽ thay một rơ miệng. Như vậy rơ miệng mình mới mua luôn. Tại vì nói chung chưa xài nữa. Nó còn bị đứt nữa kia nữa. Nhưng rơ miệng cũng khá là thơm. Mình sẽ cho ở đây trước mình đi vậy. Mình sẽ lấy cái cậu á, cái đường lên. Bây giờ mình sẽ cho nước vào một chút xíu. Nó mình đã thấy bắt đầu nó đập lại rồi. Đây là lần, không phải là lần đầu tiên mà mình làm slime nha. Đã rất là nhiều lần rồi. Hồi nãy mình cũng quay video clip cách làm slime nhưng mà không có dung dịch rơ miệng á. Làm không thành công cái mình lấy tiền chạy mình đi mua dung dịch rơ miệng luôn. Thì nếu mình có nói nhỏ thì các bạn thông cảm cho mình nha. Bây giờ đi đó mình hơi bỏ khá là nhiều rơ miệng trên đây rồi, nó khá là dầu.
cái màu dạ quang luôn các bạn ơi. Đây là màu xanh lọc chuối. Hơi ồn nha các bạn. Ôi nghe cái tiếng nào bong bóng nó nổi rụp bụp bụp mình rất là thích luôn. Cái muỗng này là muỗng do là muỗng ấy cho nên nó không có được nó không có được cứng. Mình định là lấy luôn một cái chúng ta còn hòn các bạn. Nó còn khá là dính. Trời ơi, dính cái muỗng mà không mình kéo lên nữa nè. Mình cho vào đây chút xíu hòn đi. Hòn này nó dai trên slime sẵn luôn rồi các bạn, chỉ cần bỏ chút xíu cái nhiệt rơm mẹ vô là kinh luôn á. Mình sẽ bỏ thêm chút xíu nhiệt rơm mẹ. Đặt lại rồi, còn mình chỉ cần việc là trộn cho đến khi nó không còn dính vào cái ca nữa thì thôi. Đây các bạn, mình ảo thật cho các bạn xem luôn. Một cái này không gian đây các bạn ra thấy mình đây là có mình hất ly tới ly lên. Bây giờ mình sẽ ngừng video, mình trộn đến khi cái này nó hết dính rồi thôi. Cho một chút xíu thì mình miệng rồi nữa thôi. Mình đã trộn cho nó hết dính này rồi nè. Và mình sẽ cho một giọt lên miệng mà mình đã pha chút xíu nước thôi nè. Đó. Và bây giờ các bạn trộn đều cho nó cái này nó tổng hợp lại và cho nó hết dính luôn. Đó các bạn thấy là bỏ nhiệt rơm mẹ vào mà còn dính nữa. Cái hòn này nó dễ làm nhưng mà nó hơi bị dính. Cái hòn này làm thì giải thành công hơn cái hòn mà lại 2.000. Và các bạn cứ cho liên tục tinh dịch rơm mẹ vào như vậy nó sẽ hết dính thôi. Đó, và bây giờ nó đã hết dính rồi đó. Nó hơi dính chút xíu rồi. Giờ mình chỉ cần ngắt ra thôi, những cái này nó ấy nè. Mình cảnh báo với các bạn là các bạn làm giò khi lúc nó còn nhiều dung dịch á, nó sẽ giúp chúng ta là không dính tay hơn, khá là dễ. Đây là màu dạ quang nha các bạn, nó sẽ phát sáng trong bóng tối. Các bạn thấy không, trong bóng tối mà nó còn phát sáng nè. Giờ phải bỏ này xuống rồi. Bây giờ tay mình nó sạch. Với lại nó có một cái mùi thơm nữa. Cái hòn này hòn gì á mà nó thơm thơm. Bây giờ mình bỏ một chút xíu nữa. Cái slime này á, cái hòn này nó hình như là để lâu ngày quá hay gì á. Giờ sẽ lấy một vào giò nha. Chắc có nhiều bạn
bạn thắc mắc là tại sao hôm nay bạn không quay ở ngoài phòng mà sao quay ở trong phòng, đúng không? Và đây cũng là phòng. Chơi slime rất là đã luôn các bạn. Các bạn không thấy rõ phải không? Đây là slime dạo quang. Mình cũng không biết, tự nhiên mình pha cái màu xanh lá mình đỡ pha nhạt quá, thấy xong nó thành một cái slime dạo quang luôn. Các bạn nhìn trong bóng tối á, nó sẽ có một cái màu xanh đậm á, nhưng mà sao tự nhiên trong máy quay nó có một cái màu dạo quang. Nên bây giờ mình sẽ đặt là slime dạo quang. Nếu bạn nào thấy slime làm mình của mình lẹt á, mình cũng định mở một cái quán, một cái shop bán slime. Nếu bạn nào mua ủng hộ mình nha, mình sẽ lấy bán slime dạo quang rất là nhiều nha. Mình sẽ bán slime vân vân, slime gì mình cũng sẽ bán hết đó. Slime mình chơi phải nói là rất là dẻo và sướng tay luôn á. Nè các bạn, nó dẻo lắm. Để mình nhét cái tay mình cho nó hết dính slime, mình sẽ quay xuống cho các bạn xem nha. Tay mình hết dính rồi. Đây. Xin lỗi các bạn nha. Ok. Rất là đã luôn. Các bạn cũng đã thấy mình chơi rồi đó, rất là đã tay luôn đúng không? Những bạn nào có thể vào shop của mình mà mua nha. Ngày mai mình cũng sẽ có bán. Nếu các bạn nào đồng ý mình bán bột chip làm slime á thì comment ở dưới nha. Bạn nào mua thì ở gần thì mình mới giao, còn ở xa mình không có giao nha mấy bạn. Không, các bạn thông cảm. Nếu như ở đường mình chỉ giao trong thành phố Hồ Chí Minh thôi. Nếu bạn nào mua thì đặt hàng với mình hoặc là vô link Facebook đó, nhắn tin với mình. Facebook của mình là Đạt Thành á. Mốt thì mình sẽ để tên lợi đó chính là Thành Đạt Shop. Thành Đạt Shop slime. Chơi rất là đã tay luôn các bạn. Và video của mình đến đây là kết thúc rồi. Các bạn thấy video này hay, các bạn hãy cho video này một like, một share và một subscribe nha. Bye bye, hẹn gặp lại các bạn video sau.